Thế sao không lấy vợ ở Trung Quốc lại lấy vợ Việt Nam? Trung Quốc là lấy vợ, Trung Quốc là chỉ nói tiền thôi. Anh hỏi một chút về cuộc sống của người Trung Quốc ấy. Em có bạn là người Việt Nam không? 你有朋友是越南人. 8 vạn đến 10 vạn là bao nhiêu tiền Việt Nam này? 10 thôi tính 10 vạn đi, tính 10 vạn cho dễ nào. 350 triệu tiền Việt Nam khi mà muốn lấy vợ ở bên này. Sẽ đi tìm những cái bạn thanh niên Trung Quốc và mình sẽ hỏi họ về cái cuộc sống của họ bên này. Xem là người ta nghĩ gì về những người Việt Nam, xem họ muốn lấy vợ lấy chồng ở bên này thì cần những cái điều kiện như thế nào. Thì bây giờ mời mọi người đi theo mình. Có một đôi bạn trẻ, hai bạn này có vẻ đang chụp ảnh ở đây, rất là đẹp. Đây là quần áo của dân tộc Choang đúng không? Dân tộc Choang. Chút về cuộc sống của người Trung Quốc ấy. Khi mà lấy chiếu khuôn ấy thì bên con trai có cần nhiều tiền không? Nì chiếu khuôn lắm mà. Mấy hiểu. Bạn ấy còn trẻ như thế. Nì tua ta. 19 tuổi. 19 tuổi. Em có bạn là người Việt Nam không? 你有朋友是越南人? 有一个是在越南饭店，那个就是在这边上班，越南里面的饭店上班。Có thích những cái đồ ăn của Việt Nam không? 你喜欢越南美食？喜欢炸鸡，春卷，都喜欢。反正我都是喜欢用品，越南的洗衣液跟吃的都是越南的。我也买过几套áo dài的。Bạn đi mua mấy bộ áo dài của Việt Nam rồi. Áo dài của Việt Nam. Có nghĩa là thích áo dài của Việt Nam. Có biết gì về những cái địa danh của Việt Nam không? Địa phương Việt Nam. 在越南你知道哪些地方好玩吗？芒街好玩点。跟下龙湾。biết Hạ Long. 准备去一下，因为他们不是有个那种小姐姐在酒吧跳舞。对，就想去一下。Là cái gì? Ở Việt Nam, ở Hạ Long ấy, có mấy cái người khiêu vũ nhạc Mỹ Phương ấy, cũng nổi tiếng ấy. Có nghĩa là thích cái đấy á? Thích đi xem cái đấy. Thích đi xem những cái đấy à? Vậy em có phải người dân tộc Kinh không? Người Choang. Mẹ bạn ấy là người Hán. Bạn ấy là có bố là người dân tộc Choang, còn mẹ là người Hán, và bây giờ thì bạn ấy chỉ nói được một ít tiếng Choang thôi, và cái tiếng Choang ấy thì sẽ giống tiếng Tài Nùng của Việt Nam, bởi vì có cái nguồn gốc là hình như nó là một ấy, ngày xưa nó là một, cho nên là bạn ấy còn nói được một tí. Xe. Xe. Người Trung Quốc hay là người Việt Nam? Anh là người Trung Thanh. Người Trung Quốc. Đúng rồi. Có nghĩa là anh này là, nhưng mà nói tiếng Việt rất là tốt, nói tiếng Việt rất là giỏi. Anh làm việc hiện tại là anh đang làm công việc gì ạ? Công việc là lưu lịch hải sản đâu có. Có nghĩa là mình kinh doanh hải sản ạ. Còn có lưu lịch. Lưu lịch ấy. Lưu lịch là lì dấu. Lì dấu. Thì mình cũng chỉ nghe được hải sản thôi. Hải sản, hải sản là có. Vâng. Có làm mà. Vâng. Còn có lưu lịch có làm mà. Cũng có quán lưu lịch ở đây mà. Làm du lịch. Du lịch có hải sản. Du lịch hải sản có nghĩa là làm cả về du lịch này, về xuất nhập khẩu hải sản. Đấy, thì anh đang sống ở bên Đông Hưng. Nên chắc là ngày xưa anh làm ở Móng Cái lâu năm cho nên là anh nói được tiếng Việt à? Hay là nhà mình có người Việt Nam? Không phải, ông có nhà mình ở có công ty là có lâu rồi. Móng Cái là ở là 3-4 năm rồi. 3-4 năm. Vâng. Móng Cái ở 3-4 năm rồi. Dạ. Có nghĩa là anh đã từng ở Móng Cái 3-4 năm cho nên là anh nói tiếng Việt rất là tốt. Con gái Việt Nam như nào? Chưa có người yêu. Chưa có người yêu. Chưa có người yêu Việt Nam. Bây giờ là chưa có người yêu Việt Nam, nhưng mà anh lấy vợ chưa? Lấy vợ của Trung Quốc vậy, nói thật mà. Lấy vợ rồi nhưng mà chưa có người yêu. Chưa có người yêu. Vợ là Trung Quốc. Vợ là người Trung Quốc. Anh có mấy con rồi? 3 con, 2 con trai 1 con gái. Đã có hai con trai 1 con gái rồi. Đúng rồi. Vâng, anh tên gì anh nhỉ? Tên là A Sướng. Tên Việt Nam sẽ là tên là Việt Nam riêng. Tên là Việt Nam A Sướng, là Trung Quốc là A Trang. A Trang. Rồi A Trang. Còn tên Việt Nam là A Sướng. Anh làm việc với người Việt Nam nhiều ấy, thì anh thấy người Việt Nam như nào? 觉得越南人，我喜欢吃越南的菜。菜。对，就是有ăn cơm, thích là ăn Việt Nam là ăn cơm, ăn mì, ăn phở đó phải thích.
thích quen rồi. Có nghĩa là anh ấy thích những cái món ăn kiểu như là của Việt Nam như là Còn phở. Rồi phở, Thích phở này. thích ăn phở, ăn cơm. Ăn phở, Có ăn người cơm. con trai là còn tốt lắm. Tốt. Tóm Tóm lại là cảm tốt. thấy người Việt Nam tốt. Thấy con gái Việt Nam xinh không? Phiêu le. Theo leo, ăn theo leo. Ẩn phiêu le.对, Nhưng mà lại không có người yêu. có người yêu đúng không? Anh còn hay đi lại ở bên Móng Cái không? Dạo này ấy, bây giờ ấy. Bây giờ mai đi Hà Nội. Mai lại đi Hà Nội. Thế Thế là anh này mấy ngày. vẫn di chuyển giữa Trung Quốc và Việt Nam rất là nhiều. Rồi, nhiều. Tại vì vẫn còn phải đi làm. Mai thì đi Hà Nội 3 ngày. Dạ. 3 ngày Đi giờ. Hà Nội 3 ngày. 3 ngày. Anh thì chắc là anh sẽ có nhiều người bạn là lấy vợ Việt Nam đấy anh nhỉ? Có. Nhiều. Nhiều đúng không? Nhiều bạn Trung Quốc là thích lấy vợ ở Việt Nam. Lấy vợ Đây Việt là Nam. không tìm được quá. Không lấy vợ ở Trung Quốc lại lấy vợ Việt Nam. Việt Nam nói là Việt Nam là gì á? 比较勤奋， 勤奋。就是比较勤奋。 Trung Quốc là lấy vợ ở Trung Quốc là chỉ nói tiền thôi. Ai có tiền thì cùng ai kế quan, không có tiền không được. Ở Việt Nam là có con cái là 勤奋，很好，卫生打扫得很好。卫生的。 对， có nghĩa là anh bảo là lấy vợ ở Việt Nam thì an phận, còn 对， sạch sẽ này, an phận này, 对，分的。 cần cù. Đấy, cần cù, cần cù là bù thông minh. còn người Việt Nam thì còn người Trung Quốc thì theo như anh là anh chỉ nói đến tiền thôi. Nói tiền thôi. Bây giờ nói tiền, bây giờ ai cái Trung Quốc con cái là đẹp đấy, đẹp hơn đấy, là chỉ nói tiền thôi. Đấy, ông chủ là không có mấy tuổi, nó là nhiều tiền. Đấy, cho để cho làm cho vợ, không có tiền là đó. Không có tiền là bỏ đấy. Bỏ đây. Anh bảo là con gái Trung Quốc mình mà không có tiền là người ta bỏ. Đấy. Đúng rồi. Còn con gái Việt Nam thì an phận hơn. Phận hơn thôi. Là thiếp còn đẹp. Mà là đẹp nữa, lại còn đẹp nữa. Đấy thì bây giờ anh có bạn bè đến rồi cho nên là mình chắc là mình cũng xin phép thôi. Thế em cảm ơn anh nhé. Ok, cảm ơn nhé. Tôi qua đây chơi nhé. Anh nhé. Mình muốn hỏi là cái cuộc sống ở bên Trung Quốc thì không biết là ở bên này thì khi mà lấy vợ ấy, thì có cần những cái điều kiện gì? Ví dụ con trai ấy thì cần những cái gì ấy? Nam sinh. 就是男生结婚吗？对啊，需要什么？好多。好的。具体是什么东西？结婚是说是女方的需求还是我们男方的需求？就男孩子的需求啊。男孩子需求的话，我个人的话就觉得应该有房有车，还有自己的经济条件。对。那你哥哥结婚了是吗？对，他也娶了个亚trang啊，老婆，bà xã。对。牙疮。对。我们越南是牙疮。对。Thì đấy là cái lý do tại sao mà rất là nhiều người Trung Quốc ấy, người ta khi mà nếu mà đàn ông mà nghèo ấy, thì rất là khó lấy vợ ở bên này, cho nên là rất là nhiều người thì người ta phải sang Việt Nam tìm vợ ấy. Đấy, cho nên là khi mà muốn lấy vợ ở Trung Quốc thì cái điều kiện tối thiểu của một người đàn ông ấy là phải có nhà, có xe và có, nói chung là có khoản tiền tiết kiệm nào đó đấy, thì có thể là mới lấy được vợ ở bên Trung Quốc. Đấy. Thì không biết là bạn này đã lấy vợ chưa? Quân Lâm à? Mấy hiểu. Đấy, bạn này thì bạn chưa lấy vợ. Lấy tua ta? 28 28 tuổi và bạn này cũng chưa lấy vợ. Hiểu男朋友嘛? 女朋友嘛?有 có nghĩa là bạn có bạn gái rồi, chỉ là chưa kết hôn thôi. Yêu nhau bao lâu rồi ấy? 刚好1年。có nghĩa là khoảng 1 năm, tròn 1 năm. 刚好1年。刚好1年. Mình đã sang Việt Nam chơi lần nào chưa? Đi去过越南吗？去过芽庄。Nha Trang. 学了一点点越南话。đã từng qua Nha Trang rồi và biết một chút tiếng Việt. Thế ngoài Nha Trang thì đã đi đâu chưa? Ngoài Nha Trang. 除了牙疮，你还去过哪个地方？就也去过河内，河内就是只是住了1晚，
然后就回来了，也不算真正去，经过。压庄是最久的，3个月。Bạn này đã từng đi Nha Trang sống khoảng 3 tháng rồi á? Wow, thế à? Thế 因为我们签护照要3个月嘛，签护照过越南3个月，然后就在那里待了3个月，然后就đi xe啊，就去玩啊，就开摩托车嘛。对，好多摩托车，好玩。 Nghĩa là bạn ấy sang Việt Nam và rất là ấn tượng về cái việc là ở trên ngoài đường của Việt Nam thì có rất là nhiều xe máy. Đấy, rất là nhiều xe đi lại ở trên đường. Chứ không giống như ở bên đất nước Trung Quốc của bạn này là mình thấy là mình có thể cũng do là cái khu vực này là một cái thành phố nhỏ cho nên là cái lượng phương tiện kiểu như là di chuyển trên đường ấy thì nó sẽ không quá nhiều, với cả là những cái con phố, những cái con đường ở đây thì nó cũng rất là rộng lớn, nó sẽ không hẹp, không nhỏ như những cái đường Việt Nam, cho nên là cái lượng người đi lại bên Việt Nam thì lúc nào nhìn nó cũng rất là đông. Sau cái khoảng thời gian là sống ở Nha Trang ấy thì mình thấy cái cuộc sống ở bên Việt Nam như nào? 你觉得越南生活怎么样？很好啊，我觉得很好啊。很好。对，区别的话，我觉得越南的话，我去过那里我觉得很漂亮。很漂亮。对，然后海边也很美。对，但是说去个我觉得差不多吧，跟中国差不多。差不多. 对。Bạn ấy cảm thấy là cái cuộc sống ở Nha Trang thì cái bãi biển ở Nha Trang thì cũng khá là tương tự với bên Trung Quốc, và bạn ấy không thấy có nhiều điểm kiểu như là khác biệt nhau quá, đúng không? 我喜欢就是你们越南那边好多人都是开摩托车，那我们中国好多都开汽车，就是去哪里都很堵，哇！然后我要去海边，然后就很堵，好多车。但是你们的路很大，但是很多车，每个人都有车。越南那里好多都是开摩托车，去哪都去哪。 Bạn ấy thấy là ở Việt Nam ấy, tại vì do cái phương tiện di chuyển là nhiều xe máy cho nên là hiếm khi xảy ra tình trạng tắc đường. Đấy là do bạn chưa đến những cái thành phố lớn giống như kiểu là Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh thôi. Quốc này khi mà anh trai của mình cưới vợ ấy, thì mình cần bao nhiêu tiền đấy, có biết không? 包一点。里面条件这边的话，一般都是几万块，这样的话可能8万啊、10万啊都可以。对，就看家庭条件。 Đến 10 vạn là bao nhiêu tiền Việt Nam nhỉ? Thôi tính 10 vạn đi, tính 10 vạn cho dễ nào. 50 triệu tiền Việt Nam khi mà muốn lấy vợ ở bên này. Khi mà bạn ấy có một cái người anh trai khác thì là lấy vợ người Việt Nam là người Nha Trang ấy thì là 1 vạn thôi, tiền đám cưới 1 vạn thì chỉ khoảng 35 triệu tiền Việt Nam thôi, bởi vì là hai bên gia đình còn có thể kiểu như là nói chuyện với nhau ấy, thì cái đấy là tùy hai bên gia đình. Đấy. Còn ở bên Đông Hưng này thì là vừa cần có nhà này, có xe này và có cái tiền thách cưới là khoảng 300 triệu đi, khoảng 300 đến 350 triệu tiền Việt Nam. Đấy. Thì không biết là ở bên này ấy, đám cưới thì là làm những cái gì ấy, để mà tổ chức một cái đám cưới ấy, thì là cần phải làm những cái gì nhiều ấy. 了婚礼的风俗是吗？风俗，就中国的风俗需要准备什么什么，好多。就比如说那种布置现场，就在酒店，对，酒店布置现场，然后家里面也要布置现场。就假如我结婚，我跟我那个女朋友结婚，然后我要去她家接她，那么呢，我们会有新郎有好多朋友，要去敲他门的，他不开门的话，我们要给红包，对，我们要给利是嘛，对，给红包，然后就是他也有很多姐妹，他很多朋友，我们这有很多兄弟，他就堵门，都不给我们进去，然后他要我们做什么我们就做什么，叫我们喝酒，就喝酒，让我们做游戏，然后就做游戏。 Mình thấy là cũng khá là giống với cái phong tục một số nơi ở trên vùng cao, giống như kiểu là khi mà chú rể hay là phù rể đến cái trước cửa khi mà vào đón cô dâu ấy,
thì ở bên nhà gái thì sẽ có những người mời rượu mà phải uống hết những cái ly rượu chúc mừng của cái họ hàng ở bên này này, hoặc là bạn bè họ hàng của bên nhà cô dâu thì mới được vào đón cái cô dâu đi theo mình. Thì bạn cũng nói là bên này ấy thì có khi mà chú rể sẽ dẫn theo những cái người bạn của chú rể này, những cái người phù rể ấy, hoặc là những cái người bạn đấy đến và đón cô dâu ấy, thì đến trước cửa ấy, thì cái cửa đấy đang đóng và phải làm theo cái yêu cầu của bên nhà gái hoặc là bên cô dâu ấy, ví dụ như là uống rượu hay là chơi game thắng thì mới được đón cô dâu đi. Đấy thì đây là những cái gọi là những cái vui vẻ thôi, chứ mình nghĩ là không phải là một cái nặng nề về hình thức đâu. Đấy, mình nghĩ là một cái sự kiểu như là vui vẻ giữa những cái bạn trẻ với nhau thôi đó. 然后他接好的话没有他抢完就是说他进完接新娘是不是？他还要见他爸妈，然后就是说要在那里，就是说爸妈坐在那里，然后他们要就是跪下倒茶，对，倒茶给那种长辈喝，然后长辈会也是发个红包给他们，对，然后就开始接完红包，然后就慢慢开始就是带他出门。 Thế thì cũng khá là giống bên Việt Nam. Sau khi mà đã đón được cô dâu từ khỏi phòng của cô dâu ra ấy, thì là hai người sẽ đến cái khu vực là các bậc trưởng bối ngồi với nhau của hai bên ấy, thì sau đó là nhận hồng bao của cả hai bên cho cô dâu chú rể, và còn cô dâu chú rể thì sẽ mời những người đó là uống trà đấy. Sau đó là khi mà mời xong hết một lượt và những người họ hàng, những người trưởng bối ấy, người ta đã đưa cái hồng bao phong bì rồi ấy, thì sau đó thì mà tất cả mọi người cùng nhau đi ra nhà hàng để mà tổ chức ăn uống, gọi là tiếp khách đấy, của cả hai bên. 然后他们还要出去，就是要逛一圈，就假如逛一圈东兴，开车，开那种车，然后就是逛一圈，然后拍照，就是说会到哪个漂亮的地方，然后拍一张合照，就是说新郎跟新娘的朋友啊，还有那个兄弟之类的，然后一起拍个照。 Khi mà đã đón được cô dâu ấy thì là cái đoàn rước dâu ấy thì sẽ cùng nhau đi xung quanh những cái địa điểm đẹp của cái khu vực đó, đến những cái địa điểm đẹp ấy để cô dâu chú rể này hoặc là những người bạn của cả hai bên ấy, thì họ chụp hình ở những cái địa điểm đó, xong rồi cùng nhau mới ra đến cái địa điểm tổ chức ở khách sạn. Và sau đó thì là cô dâu chú rể cũng đi mời tất cả những cái vị quan khách đến với lễ cưới của mình, cũng như là họ hàng hai bên, bố mẹ các thứ thì là bạn bè. Sau đó thì mời xong ấy thì mới là ok, và còn chụp ảnh với nhau nữa. Đấy thì thực tế là mình thấy là cái văn hóa tổ chức cái đám cưới như vậy thì không khác gì bên Việt Nam của chúng ta cả. Đấy. Mình vẫn chưa tìm ra cái điểm khác biệt nào đó giữa cái việc là tổ chức lễ cưới ở bên Trung Quốc và Việt Nam đâu. Mình thấy là những cái điểm này thì khá là tương đồng với nhau. Cái hồng bao ở bên này ấy, hiện tại ấy, khi mà bạn ấy đi đám cưới của những người bạn khác thì là người ta sẽ khoảng bao nhiêu tiền nhỉ? 地方不一样，就假如满街、河内、鸭章、西贡，每个地区的红包不一样。比如东兴，东兴的话就一般的朋友，一般的一般都是200。200 là bao nhiêu? 200 开空空啊， 200 tệ thì khoảng 200 tệ. Đây là cái kiểu bạn bè bình thường ấy, là sẽ đi cái hồng bao là 200 tệ, là tương đương với khoảng 700.000 tiền Việt Nam. 更亲密的话就看他了，就看亲密的话有500、1000、2000都有，就看你是做什么工作的。对，然后对看自己情况。假如我是开店的，然后我最好的朋友结婚，我可能包5000啊、1000啊，或者2000有，要看他的关系怎样。
如果是在广东的话，就结婚的话就比这里贵一点。对，那我要扒的话，起码要最少要600，因为我们那里是图个吉利啊，就666或者是888，亲密点的话也可以啊，1668或者是1888，就看了。 Cái việc mà đi hồng bao như này thì là đúng là cũng là tùy xem cái mối quan hệ giữa giữa mọi người với nhau, đúng không? Để mà quyết định xem là bao nhiêu tiền, nhưng mà cái mức tối thiểu á, kiểu bạn bè bình thường ấy thì là 200 tệ, nó cũng khoảng 700.000 tiền Việt Nam. Đấy. Thì con có thấy con gái Việt Nam xinh không hay là như nào ấy? 指的是越南的女孩子的性格，还是说是性格、外表？就是我见到的哈，就是说曼街的话，就是他会性格会比较像男生一样的性格。我见到的有一些，就是说他很就是很卖力那种，那说话他也是那种跟男生说话一样那种很刚的那种，不是很柔那种。但是我在芽庄住了3个月，他们那边的话就是不是很干的，他早上他就穿得很厚，但他一到晚上就穿了吊带还有短裙，很白，很漂亮，很 sexy。对。Tóm lại là mình không nghe được nhiều nhưng mà mình nghe được rằng là hẳn phiêu lang, hẳn sexy. Thì tóm lại là bạn ấy thấy con gái Việt Nam thì rất là xinh đẹp, rất là quyến rũ. Đấy, đại loại vậy. Bạn ở Đông Hưng cho nên cái việc di chuyển sang Móng Cái thì rất là dễ. Và khi mà bạn sang Móng Cái thì có thể là bạn gặp những cái người mà chủ yếu là những cái người làm buôn bán là chính ấy. Cho nên với cả là giọng miền Bắc nữa thì bạn ấy thấy là con gái miền Bắc hay là tóm lại là con gái Móng Cái thì khá là lớn tiếng. Đấy, kiểu thế. Và khác hẳn so với cái con gái Nha Trang mà bạn ấy gặp trong cái quá trình là sinh sống và làm việc tại Nha Trang khoảng 3 tháng. Đấy. Thì tóm lại là ý của bạn ấy là không giống nhau, thì mỗi người mỗi nơi thì một kiểu. Cái quá trình nói chuyện thì mình nghe thấy cái từ hẳn pái rất là nhiều, mà hẳn pái là có nghĩa là rất trắng. Đấy. Thì bạn ấy có vẻ rất là ấn tượng với cái việc là con gái Việt Nam là da trắng ấy. Đấy, con gái miền Trung, đặc biệt là cái miền Trung của Việt Nam. Đấy. Thế bao giờ sang Việt Nam thì kiểu như là gọi anh để anh dẫn đi chơi ấy, kiểu thế. Đi chơi á? Đi Việt Nam đi chơi ok á? 可以啊，可以 OK。去玩是吧？去玩。下龙湾哈。下龙漂亮啊。下龙漂亮。 Anh muốn hỏi cuộc sống bạn này kiểu như là có áp lực không khi sống bên này thì nhưng mà bạn này chắc là sống với gia đình. Thì không biết là mỗi tháng cần phải thu nhập bao nhiêu tiền để kiểu như là cuộc sống cảm thấy bình thường ấy. Hỏi về cái suy nghĩ của bạn ấy về thu nhập khoảng bao nhiêu ở bên này thì kiểu như là cuộc sống sẽ kiểu ổn ấy. Giống như kiểu bên Việt Nam thì ít cũng phải 10 triệu ví dụ thế. 这个不好说。比如是你。我啊，我其实我都不知道每个月，因为我们中国的就很少去统计我一个月花了多少，没有的。我们就是有什么想买就买，然后想干嘛就干嘛，就 OK 了，不理的。然后没钱就赚钱。觉得也是差不多，就是每个都是差不多，因为不会去记这个的，因为你记这个你就想，哎呦，我买这个 ，no， 不行。Này đang sống với gia đình hay là tự sống riêng ở bên ngoài nhỉ? Chủ. Không phải chủ. Có nghĩa là bạn này vẫn đang sống với gia đình, cho nên là cái việc là chi tiêu tính toán các thứ thì chắc chắn là sẽ không tính toán rồi. Đấy, trừ khi là bao giờ kiểu sống riêng các thứ thì có khi là bạn ấy còn suy nghĩ về những cái vấn đề là chi phí đi tiêu pha hàng ngày ấy. Thì có khi là còn suy nghĩ, chứ còn bây giờ sống với bố mẹ thì chắc là đúng là không ai nghĩ về những cái này đâu. Đấy, cho nên là cũng không biết là rốt cuộc là khoảng bao nhiêu tiền thì mới kiểu cảm giác nó yên tâm đủ sống ấy, kiểu thế. Bạn ấy đi một con xe Porsche rất là đẹp và khá là đắt tiền đấy, chắc là rất là đắt tiền đấy. Xong rồi lại có một cái chiếc xe máy cũng kiểu xe phân khối lớn ấy, và có tham gia trong một cái câu lạc bộ những người đi xe
phân khối lớn ở bên này thì phải. Đấy. Thì bạn này là điển hình của một cái bạn là rich kid ở bên bên Trung Quốc, là một cái người mà có nhiều tiền đấy, nhiều chén Rất lớn. 有钱人，所以 Nhiều chén lớn. 哪个是有钱？他说你是有点人，你有空có tiền à? Không có tiền. Tiền không nhiều à? Tiền không nhiều. Đấy, bạn ấy nghe được một vài câu trêu trêu tí. Vậy là cũng thuộc diện có tiền rồi, chứ còn bên Trung Quốc này thì cũng có nhiều người ta gọi là bây giờ không có tiền để mà cưới vợ cơ. Đấy, chứ không đơn giản đâu. Nhìn chung á là bạn ấy cảm thấy người Việt Nam này hấn hảo thì có nghĩa là rất là tốt. Đó, thì tóm lại chốt lại là rất là tốt, rất là thân thiện. Yeah. Cởi mở, thân thiện. Vừa rồi thì mình đã hỏi thăm một cái người bạn Trung Quốc của mình về cái cuộc sống bên này, về cái việc là tổ chức hôn lễ ở bên này có khác biệt gì so với bên Việt Nam hay không. Và mình nhận thấy rằng là cái việc tổ chức hôn lễ thì nó không có quá nhiều cái điểm khác biệt đâu, mà phải nói là gần như là tương đồng 100%. Và cái cuộc sống của cái bạn này thì ở bên này thì thực ra là nó cũng không khác quá nhiều so với những người thanh niên ở bên Việt Nam. Tuy nhiên là cái việc mà một người phụ nữ hay là khi mà muốn lấy chồng, khi mà kiểu như là để người ta có những điều kiện để lấy chồng ấy, thì cái điều kiện của bên phụ nữ ở bên này là bắt buộc cái người chồng đó phải có nhà, có xe, và tùy cái nơi, tùy cái vị trí địa phương mà cái tiền thách cưới nó sẽ khác nhau. Nhưng mà tính ra tiền Việt Nam là cũng khá là lớn đấy, khoảng 300 đến 350 triệu là một con số rất là lớn ở bên, nếu mà so với bên Việt Nam. Và có lẽ là cái video này thì mình xin tạm dừng tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại. Hy vọng là mọi người sẽ luôn ủng hộ mình trong những chuyến đi sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại.